là ngạc nhiên khi biết mình học triết học nhưng lại làm ngành quảng cáo. Nói thật thì mình cũng đã cố gắng theo học các môn tự nhiên để trở thành bác sĩ theo nguyện vọng của gia đình. Nhưng càng học thì mình càng nhận ra rằng thế mạnh của mình là ngôn ngữ và các môn đòi hỏi tính sáng tạo. Mình quyết định chọn làm quảng cáo sau khi học triết học. Thoạt nghe thì không có gì liên quan, nhưng thực sự cả hai đều đòi hỏi khả năng thuyết phục khéo léo và một nền tảng hiểu biết thấu đáo về tâm lý của con người. Mình bắt đầu nộp hồ sơ xin thực tập ở những công ty quảng cáo vào năm thứ 2 đại học. Nghĩ lại thì thấy lúc đó mình quá sức tự tin vì chưa hề có kinh nghiệm làm việc ở lĩnh vực này. Ở trường cũng không có học môn nào liên quan và không quen biết ai làm ở những công ty này hết. Lúc đó mình chỉ nộp vào những công ty hàng đầu thôi. Kết quả là đã bị từ chối hết. Đó là bài học đầu tiên. Muốn nhắm cao thì phải có sự chuẩn bị kỹ lưỡng. Lúc đó mình quyết định không xin được ở Mỹ thì mình về Việt Nam làm để xây dựng resume. Sau đó khi resume đã có bước đầu kinh nghiệm trong marketing và quảng cáo thì mình nộp những agency vừa và nhỏ ở Mỹ và được nhận vào cuối năm thứ 3. Cũng nhờ những kinh nghiệm làm ở những công ty nhỏ này mà mình có nền tảng để nộp vào những công ty lớn hơn ở Mỹ. Rồi đầu năm thứ 4 thì mình may mắn được nhận vào Y&R là một trong những công ty quảng cáo lâu đời nhất. Vì không muốn bỏ lỡ cơ hội ngàn vàng này cho nên mình đã quyết định vừa học vừa làm. Để có thể vừa học vừa làm thì mình đã dồn hết tất cả các lớp vào thứ 2 và thứ 3 để dành thứ 4, thứ 5, thứ 6 đi làm. Nhưng vì làm hoàn toàn không có lương, mình phải ở nhờ nhà bạn và xài lẹm hết rồi tất cả các khoản để dành chỉ để đi taxi và đi tàu mỗi tuần để lên New York đi làm. Sở dĩ mà mình quyết tâm chọn con đường khó khăn như vậy vì ngành truyền thông quảng cáo rất là cạnh tranh. Các bạn Mỹ học ngành này rất nhiều và nhiều bạn còn có kinh nghiệm thực tiễn ngay cả trước khi vào đại học. Bình quân thì một bạn học sinh Mỹ sẽ có khoảng từ 3 đến 5 kinh nghiệm thực tập ở các công ty sau 4 năm đại học. Cho nên nếu mà mình muốn cạnh tranh với các bạn ấy thì mình cũng phải có ít nhất từng ấy kinh nghiệm trở lên. Lúc còn 2 tháng trước khi tốt nghiệp, mình đã đi thực tập được 7 tháng. Mình nộp đơn xin việc khắp nơi nhưng mà vẫn chưa được hồi âm. Rồi trong một buổi đi hội thảo trong ngành, mình có cơ hội gặp nhà tuyển dụng ở báo New York Times. Thật ra thì ông này đến hội thảo chỉ với tư cách khách mời, nhưng mình đã đánh liều tiếp cận và đưa resume của mình cho ông ấy. Lúc đó thì mình cũng không nghĩ gì nhiều. Nhưng một tuần sau thì mình nhận được điện thoại mời phỏng vấn. Và cuối cùng thì cũng được nhận. Thì bao nhiêu tháng ngày ròng rã thực tập không lương và ăn nhờ ở đậu không biết bao nhiêu nhà cũng đã được đền đáp. Nhưng mà New York Times chỉ là đích cán đầu tiên và cuộc đua vẫn còn tiếp diễn vì New York Times không có chính sách thuê sinh viên quốc tế cho những vị trí dành cho các bạn mới ra trường. Nhưng cũng nhờ làm ở New York Times mà hồ sơ của mình đã được các công ty khác để mắt và sẵn sàng bảo lãnh visa. Và cuối cùng thì mình đã được một nhà tuyển dụng của một những global agency là Harvard Worldwide liên hệ qua LinkedIn để mời phỏng vấn và mình bắt đầu làm ở công ty vào tháng 9. Nhiều lúc nghĩ lại thấy mình thật điên rồ vì chọn cái ngành mà nhiều người cho là viển vông, cơ hội việc làm thì ít ỏi. Nhưng đó là con đường mà mình đã quyết định chọn nên mình phải đi bằng được. Mình hy vọng là câu chuyện của mình có thể giúp các bạn chọn được nghề nghiệp dựa vào khả năng và niềm đam mê của bản thân. Cho dù con đường các bạn chọn khác với những gì mà người khác kỳ vọng của các bạn, bởi vì chỉ có các bạn mới biết được mình muốn gì và có thể làm được những gì.